Tiếp theo là món thứ tư dành cho Giáng sinh. 4. Bánh pudding Giáng sinh Christmas pudding. Giới thiệu món ăn. Món tráng miệng cổ điển của Anh, được hấp, hầm, tiêm trong nhiều giờ, làm từ trái cây khô, bơ thực vật và rượu mạnh. Phải chuẩn bị trước vài tuần hoặc vài tháng. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: trái cây khô hỗn hợp, nho khô, mận khô, cherry 500g, bánh mì vụn, bread crumb 100g, bột mì 100g, trứng 2 quả, rượu mạnh, brandy, rum 150ml, để ngâm, bơ thực vật, Suez 100g, gia vị, bột quế, bột gừng, nhục, đậu khấu, nutmeg. Đường nâu. Các bước thực hiện: trái cây khô ngâm trong rượu mạnh ít nhất 12 giờ, trộn tất cả nguyên liệu khô, bột mì, cuộn bánh mì, gia vị, đường nâu và bơ thực vật, thêm trứng và trái cây khô đã ngâm rượu vào, trộn đều cho đến khi được hỗn hợp đặc dính. Đổ hỗn hợp vào khuôn pudding đã vôi bơ, đậy kín bằng giấy nướng và giấy bạc, hấp cách thủy, steaming trong khoảng 6-8 giờ. Sau khi nguội, bảo quản. Trước khi phục vụ, hấp lại trong 2 giờ, trình bày và thưởng thức. Đặt pudding ra đĩa. Tưới thêm một chút rượu brandy nóng lên bánh và đốt lửa. Flambe trước mặt khách. Dùng kèm sốt kem brandy hoặc kem custard. Những điều lưu ý: món này cần thời gian ủ dài để hương vị rượu ngấm sâu. Cần đậy khuôn thật kín để hơi nước không lọt vào. Mời các bạn tiếp tục xem món thứ 5.